Zenma, chất lượng là sứ mệnh. Xin chào toàn thể anh em đã đến với kênh YouTube của em Nhật đến từ công ty cổ phần xuất nhập khẩu Zenma. Thì hôm nay em Nhật xin giới thiệu đến anh em một chiếc máy uốn vòm CNC nha anh em. Thì đối với chiếc máy uốn vòm CNC này thì anh em có thể lựa chọn được các cái chế độ uốn khác nhau với những cái bán kính uốn khác nhau, lớn nhỏ và các cái chế độ uốn khác nhau tùy vào cái nhu cầu sử dụng của anh em chúng ta. Thì chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh trên cái hệ thống màn điều khiển CNC của chúng ta nha anh em, hết sức là dễ dàng sử dụng cho anh em, và cái góc uốn của chúng ta sẽ cực kỳ là chính xác nha anh em. Thì chiếc máy uốn vòm CNC này thì bên công ty cổ phần xuất nhập khẩu Zenma đang phân phối độc quyền thương hiệu Factor trên thị trường Việt Nam nhé anh em, và giá thì đang hiện tại rất là ưu đãi cho anh em đấy ạ. Nếu như anh chị em có nhu cầu thì anh chị em có thể liên hệ trực tiếp cho em theo số điện thoại ở bên dưới màn hình là 090 147 9394, hoặc có thể đến trực tiếp với hai cơ sở bên em, miền Bắc ở Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội, miền Nam là khu công nghệ cao Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, để có thể xem máy cũng như là test máy trực tiếp nha anh em. Đây anh em có thể thấy là cái thành quả của chúng ta hết sức là đẹp nha anh em. Góc uốn hết sức là đẹp, không hề có hiện tượng bị gãy nhôm hay là móp nổ nhôm nha anh em. Cảm ơn anh chị đã xem video và hẹn gặp lại anh em trong video lần tới ạ. Zenma, chất lượng là sứ mệnh.